rồi ok đẩy gãy rồi này. tí nó nước nó ra mà nó ý mà có hết sức nó căng bụng con này chưa mà nó tí nó chảy nước ra nó bây giờ khâu cái bài này mới khó này. Không khó đâu anh cứ cái này là điều chỉnh lửa đâu thế này đâu lấy cái ghế đi thì cả mình nói thì cho nhau hiểu là cũng bị linh tinh. gửi áo Còn con chuột. Con chuột đã cho lên đĩa rồi. nó luôn này Mình tăng làm ăn ảnh thế này. Ăn cái hót. nó luôn này Mi lên. Bác đầy cái gì con kim che nó che đấy mình móc ra đi này rồi ok nào vô. tại cái Đẩy gãy rồi này. thì tụi cái này Xa cái lắm. nhập cơ. nhập mới để anh này mời đéo che nằm cái này vẫn sôi kìa chắc kín đấy mới để càng gần này càng khỏe càng gần bếp này càng khỏe chưa được chưa mắc kế rồi đấy thái cho con lợn đi đây Bác con trên nhà. thái mà đi còn thái luôn mà Nhưng ăn hắn sao? Lôi ở chú cái này. còn không bao đi mà Hả? Nhưng mà chí trong tập lư đi à? Ăn hẳn bác bán. chắn là nó mà bẻ đéo hai phiền mà bẻ cái nào mới chắn vuốt có phải xoay mà bẻ chắn vuốt mà bán đúng mà nó mà Ăn hẳn
bác Không chuẩn lắm. không cần chuẩn đâu. Trang áo khẩu mà. Thế thôi. Đúng rồi. Đấy cái dẻ lau phát xong đi nó mới quét nó mới ăn đấy, đừng tưởng đâu. Đâu bị thưởng Cho nó mà. quất ngoài thôi mà. Thế Ông cái đấy chưa về nhà đâu nhỉ? Chưa, đang đi đường chỗ đoạn này là không có xong. mày. Tí nó nước nó ra mà nó ấy mà. Cho hết cái chuối. Lấy dao anh xiên vào cho anh lấy lạc buộc ngang đó. Không được đục nhiều cái. Nó căng bụng con này. 2 lần. Họ là ông này làm ăn ngon thế này. Nó nóng đấy, nó co vào đấy. Co vào là nó hở. Biết giết cả thổ cẩm đấy. Thằng này biết giết cả thổ cẩm ấy nhá. Cái chân này chả cần phải buộc đâu. Cây đấy hơi cao. Đấy, cái này là điều chỉnh lửa đâu. Thế này đâu? Đấy cái ghế đi. Thì cả mình nói để cho nhau hiểu là cũng bị linh tinh. theo trường quay của mình. À, buộc chương chống ngồi thôi. Có bài bảo. Không cần quay liên tục thế này. Sơn ơi, đừng quay quá. Xăng đấy. Xăng là lưới gì? Thế được. Tiết này cắt đuôi là cắt đầu. Đuôi. Tôi là không. Ní chắc ầu lừa thùng này, mình gió lại. Đấy. Vé đi học. Cho khám ăn đoàn tử. Mà khám. Chắc mấy cân này trồng đấy này. Này cái cây này chắc là cắn. Bắt cắn tí quay. Alo anh ơi. Alo anh ơi, shop bảo là lên này lên thành phố rồi. Shop bảo giấy lên thành phố Giao rồi. Chặt không gì? Cái này không có đi đâu.
cháu ơi, cái này không cháu đã cái gì có gì chay mà chay ra. mi mà em quên đi. con này phải phù phan kiểu này quát không Còn con chuột. Con chuột Tôi đã cho lên đĩa rồi. đĩa lên chuột lên đĩa rồi. Mà xào thì tối mới xào. Cho chú Lâm một tiếng. Cho chú Lâm mới còng ấy đổ ra. Bên đây cháu lấy cái búa. đầu chọc chín chín Cặp ở đây này. đây này thiếu chưa Mấy anh ăn ớt này bé không? Chịu Thiên mau. But not in white. The snake, right? Yeah. Theo ý chuyện này thôi. Đây đây. thằng này hỏi chè đặc sản mà các bạn không biết thưởng thức thì hơi phí